Một bức ảnh chụp Tiêu Chiến lén nhìn Dương Tử đã bị lộ, và cư dân mạng đang bàn tán, anh ta không thể giấu được tình cảm của mình sao? Tại nhiều sự kiện công cộng, bao gồm đêm Weibo và gala đêm giao thừa, Tiểu trưởng liên tục bị bắt gặp liếc nhìn Dương Tử, làm dấy lên những cuộc tranh luận sôi nổi giữa cư dân mạng. Một số người hâm mộ tin rằng đây là bằng chứng về sự thu hút không thể che giấu giữa hai người, trong khi những người khác chỉ ra rằng đó chỉ là tương tác xã giao bình thường giữa các nghệ sĩ tại cùng một sự kiện, và không có bằng chứng cụ thể nào về mối quan hệ giữa hai người. Nhiều lần liếc nhìn lén lút, một số video cho thấy Tiểu Trọng liên tục liếc nhìn Dương Tử tại các buổi dạ tiệc và lễ trao giải. Một blogger đã tổng hợp số liệu thống kê về số lần Tiểu Trọng liếc nhìn Dương Tử tại sự kiện Weibo Night, mô tả biểu cảm của anh ấy là muốn nhìn nhưng không dám. Những tình huống điển hình, tại một buổi dạ tiệc năm 2023, Tiểu Trương vẫn bị bắt gặp trên camera cố tình tránh giao tiếp bằng mắt với Dương Tử. Tại đêm Weibo năm 2019, Dương Tử và Tiểu Trương cùng nhau trao giải, và ánh mắt của họ được cho là có phần ám chỉ. Chi tiết về phản ứng của khán giả, khi Dương Tử bước lên sân khấu, Tiểu Trọng là người đầu tiên vỗ tay, mắt dõi theo màn hình lớn, và một nụ cười vô thức hiện lên trên môi. Từ góc nhìn của người hâm mộ cặp đôi này, một số cư dân mạng tin rằng không thể giấu giếm cảm xúc, và cách cả hai lén nhìn nhau trong khi giả vờ như không quen biết là quá dễ thương, thậm chí còn dùng điều này làm bằng chứng cho thấy mối quan hệ của họ rất đặc biệt. Ý kiến khách quan, một số blogger đã chỉ rõ rằng những bài đăng kiểu này là những ví dụ điển hình của việc diễn giải quá mức, trong đó những tương tác bình thường giữa những người nổi tiếng tại cùng một sự kiện hoặc trong cùng một giới xã hội bị bóp méo thành một mối quan hệ bất thường, về cơ bản là để tạo sự chú ý. Thông báo chính thức, trước đó, nhóm của Tiêu Chiến đã phản hồi về đoạn video ghi lại cuộc gặp gỡ giữa anh và Dương Tử, cho rằng video đã bị chỉnh sửa có chủ đích và xuyên tạc một cách ác ý, đồng thời nhấn mạnh rằng đoạn phim được cho là chỉ là một cuộc gặp gỡ bình thường giữa nhóm người ở hậu trường một sự kiện. Bối cảnh hợp tác, cả hai gặp nhau trên phim Trường Lời Thề Tình Yêu, và cặp đôi Lời Thề Tình Yêu trở nên vô cùng nổi tiếng sau khi bộ phim được phát sóng. Họ đã tương tác trên Weibo trong suốt thời gian phát sóng và cả khi phim kết thúc. Sự tương phản giữa tương tác trên màn ảnh và ngoài đời thực, đoạn video cho thấy cả hai tương tác tự nhiên trên phim trường, cùng chung khiếu hài hước và thường cười đồng thời trước cùng một câu chuyện cười. Một số thành viên trong đoàn làm phim cũng cho biết, Tiểu trưởng thể hiện một khía cạnh khác của bản thân khi tương tác với Dương Tử so với khi tương tác với những người khác. Trên thực tế, họ cố tình tránh mặt nhau. Sau khi bộ phim kết thúc, cả hai hiếm khi xuất hiện cùng nhau trước công chúng. Điều này được xem là một nỗ lực có chủ đích để giữ khoảng cách và tránh bị gán ghép là có mối quan hệ tình cảm. Hầu hết các fan độc thân của Tiêu Chiến và Dương Tử đều phủ nhận tin đồn, nhấn mạnh việc cả hai đều tuyên bố độc thân và đừng cố lợi dụng tình cảm. Các fan cặp đôi tiếp tục tìm kiếm những khoảnh khắc ngọt ngào trong từng chi tiết, tin rằng ánh mắt lén lút là dấu hiệu không thể chối cãi của tình yêu. 2. Cư dân mạng, một số người nói, việc fan phim ghép đôi họ là điều bình thường, nhưng đừng quá nghiêm túc, trong khi những người khác nghĩ hai người khá hợp nhau, hy vọng họ sẽ đến với nhau. 3. Truyền thông và các tài khoản tiếp thị. Hầu hết các phương tiện truyền thông chính thống tập trung vào việc bác bỏ tin đồn, với các tài khoản như tin nóng trích dẫn thông tin bác bỏ trước đó. Một số tài khoản tiếp thị vẫn sử dụng nghi ngờ hẹn hò làm tiêu đề để thu hút lượt truy cập. 4. Cả hai phía giữ im lặng, không phản hồi riêng về video, thể hiện chiến lược không phản hồi là phản hồi tốt nhất để tránh thu hút thêm sự chú ý vào chủ đề cặp đôi. Những video quay lén tương tự khá phổ biến trong ngành giải trí, ví dụ như Lý Tiên quay lén Dương Tử năm 2019 và Vương Diệc Ba quay lén Triệu Lệ Dĩnh năm 2023. Tất cả đều được chứng minh là tương tác xã hội bình thường hoặc hiệu ứng chỉnh sửa. Người xem thông thường có thể phân biệt chúng với video giả bằng cách xem xét 3 điểm sau. Xác minh phản hồi chính thức, ưu tiên kiểm tra xem hãng phim, chính nghệ sĩ hoặc các phương tiện truyền thông có thẩm quyền đã đưa ra lời phủ nhận hay chưa, thay vì chỉ xem các video đã được chỉnh sửa. Lưu ý nguồn thông tin. Những tin độc quyền được đăng tải bởi các tài khoản tiếp thị và các blogger danh có độ tin cậy thấp, trong khi các tay săn ảnh chuyên nghiệp như Giang Wagua và Lưu Đát Chui thường đưa ra những tuyên bố rõ ràng trong các buổi phát trực tiếp hoặc video của họ. Phân biệt giữa hư cấu và thực tế, những tương tác ngọt ngào giữa các diễn viên trong phim là diễn xuất, còn tiếng cười và những câu chuyện đùa trong cảnh hậu trường là không khí làm việc, và không nên được đánh đồng trực tiếp với chuyện tình cảm ngoài đời thực. Đoạn video là thật, nhưng cách diễn giải về hành động liếc nhìn là phiên bản đã được chỉnh sửa và phóng đại. Video đầy đủ cho thấy hai người đang trò chuyện bình thường tại một lễ trao giải công cộng. Cử chỉ quay đầu của Tiêu Chiến chỉ kéo dài 1 giây và không có ý nghĩa đặc biệt nào. Tính đến tháng 8 năm 2026, cả hai đội đã phủ nhận tin đồn ít nhất 4 lần, và hai tay săn ảnh cũng nhiều lần công khai phủ nhận mà không đưa ra bằng chứng cụ thể nào. Cả hai hiện đều độc thân và bận rộn với sự nghiệp riêng và không có kế hoạch hẹn hò trở lại.
Thỏa thuận này chỉ là một trò đùa xuất phát từ cộng đồng người hâm mộ của bộ phim Lời Thề Tình Yêu, chứ không phải là thỏa thuận do chính Tiêu Chiến và Dương Tử ký kết. Các công ty quản lý của họ chưa bao giờ chính thức thông báo về điều này, và các diễn viên cũng chưa từng công khai đề cập đến nó. Trong ngắn hạn, độ nổi tiếng của video sẽ tự nhiên giảm dần khi các chủ đề nóng mới xuất hiện. Tuy nhiên, cộng đồng người hâm mộ Gio2Gigi, Gio, Thỏ, Tím vẫn hoạt động tích cực, và bất kỳ sự xuất hiện cùng nhau nào trong tương lai hoặc những vật dụng được cho là giống nhau đều có thể được diễn giải lại. Cả hai phía có thể sẽ tiếp tục áp dụng thái độ lạnh lùng, từ chối phản hồi hoặc tạo ra sự chú ý. Về lâu dài, miễn là cả hai không công khai tuyên bố mối quan hệ mới, những tin đồn như vậy sẽ tái diễn định kỳ cho đến khi họ chính thức tuyên bố kết hôn hoặc hoàn toàn cắt đứt liên lạc. Người đọc nên nhìn nhận vấn đề này một cách lý trí và dựa vào thông tin chính thức. Thoạt nhìn, lời thú nhận của Dương Tử và Tiêu Chiến có vẻ như cho thấy họ đã có khoảng thời gian tuyệt vời bên nhau, nhưng ngay lập tức nó hé lộ một bầu không khí quen thuộc, một cuộc gặp gỡ bạn bè, một cuộc gặp gỡ sôi nổi, một cuộc gặp gỡ lịch sự, nhưng nó không giống một mối quan hệ lãng mạn. Những người trong ngành giải trí hiểu rõ hơn ai hết rằng một mối quan hệ tốt không đồng nghĩa với một mối quan hệ lãng mạn. Có thể trò chuyện không có nghĩa là có thể sống chung, và có thể ngồi cùng bàn ăn không có nghĩa là có thể giải quyết mọi chuyện sau đó. Ngành giải trí miêu tả sự mơ hồ như một điều gì đó ngọt ngào như tình yêu, nhưng thường thì đó chỉ là hai người đang thoải mái trong vùng an toàn xã hội của riêng họ. Lý do việc này ngay lập tức bị coi là không khả thi không phải vì cư dân mạng thích phán xét, mà là vì hình tượng công chúng của hai người phụ nữ về cơ bản là không tương thích. Dương Tử, với tư cách là một diễn viên, luôn được nhìn nhận theo một cách rất cụ thể, hoạt bát, giản dị, nhanh trí và cảm xúc thay đổi nhanh chóng. Kiểu người thoạt nhìn có vẻ như mặt trời nhỏ, nhưng một khi bạn hiểu rõ cô ấy, bạn sẽ nhận ra cô ấy khá nóng tính. Cô ấy không phải là kiểu diễn viên kín đáo, khiêm tốn dựa vào sự xa cách hay tinh tế để khiến khán giả tò mò. Sự hiện diện của cô ấy rất mạnh mẽ, giống như một người có thể ngay lập tức làm ấm bầu không khí. Ngược lại, Xiao Zhan lại được thế giới bên ngoài nhìn nhận theo một cách khác, dịu dàng, điềm tĩnh, lịch sự, khoan dung, rất tự tin trước ống kính và rất chu đáo nơi công cộng, kiểu người mà thoạt nhìn bạn sẽ nghĩ anh chàng này thực sự biết cách cư xử với mọi người. Nhưng vấn đề ở chỗ, trong ngành giải trí, giỏi giao tiếp và giỏi hẹn hò không bao giờ giống nhau. Cái trước dựa vào việc tỏ ra thoải mái trước công chúng, trong khi cái sau dựa vào việc nhượng bộ bên trong. Cái trước chỉ là vỏ bọc, cái sau là một cuộc đấu tranh hàng ngày. Ghép hai tính cách này lại với nhau, huống chi là một mối quan hệ lãng mạn, ngay cả một cuộc tranh cãi cũng có thể nghe giống như một tuyên bố phê dờ. Chưa kể đến những người nổi tiếng tầm cỡ như Dương Tử và Tiêu Trần, mối quan hệ của họ vượt xa kiểu quan hệ xã giao hôm nay thích, ngày mai đăng lên mạng thường thấy ở các diễn viên hạng xoàng. Một khi hai người thực sự thân thiết, bầu không khí lãng mạn ngay lập tức chuyển sang lịch trình, hợp đồng kinh doanh, đội ngũ quản lý, nhóm fan, quảng cáo, quảng bá phim truyền hình và dư luận, tất cả đều bị đảo lộn. Nhiều người ngoài cho rằng mối quan hệ của người nổi tiếng chỉ là chuyện riêng tư giữa hai người, nhưng ở cấp độ này, ngay cả việc gửi một tin nhắn đơn giản "bạn có ở đó không?" cũng có thể bị đội ngũ quản lý biến thành một bài kiểm tra rủi ro, chứ đừng nói đến việc họ có đang hẹn hò hay không. Vậy nên đừng dùng việc vui vẻ riêng tư làm bằng chứng nữa. Ngành giải trí vốn dĩ rất vui vẻ, họ có thể vui vẻ trong các bữa ăn, các bữa tiệc, tiệc liên hoan và hậu trường các sự kiện thảm đỏ. Sau tất cả những niềm vui đó, họ vẫn phải về nhà. Để xác định một mối quan hệ có thể thành công hay không, điều quan trọng không phải là họ vui vẻ đến mức nào trong khoảnh khắc đó, mà là liệu hai người đó có sẵn sàng hỗ trợ nhau khi họ dễ bị tổn thương nhất, mệt mỏi nhất và không còn ở trong ánh đèn sân khấu hay không. Họ có sẵn sàng giữ thể diện cho nhau và giúp nhau xử lý cảm xúc của mình hay không. Đó mới là giá trị thực sự của một mối quan hệ. Vấn đề của Dương Tử là cô ấy không phải kiểu người dễ dàng hòa đồng, cô ấy quá quyết đoán, ngay cả trong một buổi tụ họp bạn bè, cô ấy dễ dàng biến từ một người bạn thành trung tâm của bầu không khí. Kiểu người này phù hợp làm bạn thân, là linh hồn của bữa tiệc và là kiểu người sôi nổi mà mọi người đều thích gặp gỡ, nhưng cô ấy có thể không phù hợp làm bạn đời êm ái trong một mối quan hệ thân mật lâu dài. Bởi vì điều tồi tệ nhất đối với một mối quan hệ lâu dài không phải là một cuộc cãi vã lớn, mà là hai người quá cứng đầu, một người không chịu nhượng bộ và không ai chịu nhường bước trước. Một câu nói đùa bâng quơ có thể dễ dàng leo thang thành một cuộc bộc phát cảm xúc lớn. Vấn đề của Xiao Zhan không phải là anh ấy không thể, mà là những người như anh ấy quá dễ bị cho là đang được che chở trong một vỏ bọc dịu dàng và chu đáo. Thế giới bên ngoài thích nghĩ anh ấy rất ổn định, nhưng liệu một người có ổn định hay không phụ thuộc vào người bạn đời của họ, đặc biệt là liệu người bạn đời đó có giỏi quản lý cảm xúc, xử lý tình huống và cho anh ấy không gian để xoay sở hay không. Nếu bạn đặt một người quen sống dè dặt vào một mối quan hệ áp lực cao, thể hiện cảm xúc trực tiếp, ban đầu có thể mới lạ, nhưng sau đó dễ dàng trở thành tình huống mà cả hai bên đều không muốn nhượng bộ. Chưa nói đến một mối quan hệ lãng mạn, ngay cả một mối quan hệ lâu dài cũng có thể tạo ra cảm giác mệt mỏi âm thầm,
có thể không có xung đột công khai, nhưng đằng sau hậu trường, mọi người đều đang tính toán mình đã tiến được bao nhiêu bước rồi. Đây là khía cạnh thực tế nhất của các mối quan hệ trong ngành giải trí. Không phải là mọi người không muốn yêu, nhưng họ hiểu quá rõ tình yêu đắt đỏ như thế nào trong thế giới của danh vọng và tiền bạc. Đối với những người bình thường trong một mối quan hệ, một cuộc cãi vã có thể chỉ là khoảng thời gian im lặng. Nhưng đối với người nổi tiếng, một cuộc cãi vã có thể trở thành chủ đề được bàn tán sôi nổi. Các nhóm người hâm mộ sẽ tự động lên tiếng phủ nhận, các tài khoản công khai sẽ phối hợp câu chuyện của họ, các hãng phim sẽ thăm dò dư luận, và các thương hiệu sẽ xem xét kỹ lưỡng các điều khoản đạo đức trong hợp đồng. Bạn có thể nghĩ rằng họ chỉ đang có một mối quan hệ lãng mạn, nhưng đội ngũ của họ đã tính toán xem liệu mối quan hệ đó có đáng để công khai hay không. Điều tàn nhẫn hơn nữa là những nữ nghệ sĩ như Dương Tử, với cá tính mạnh mẽ, tomboy, rất dễ rơi vào tình huống bị người ngoài đánh giá quá cao và tự đánh giá thấp bản thân. Người ngoài có thể nghĩ cô ấy dễ gần, dễ hòa đồng và giản dị, có thể trò chuyện với bất kỳ ai, dẫn đến nhiều người hiểu điều này là chắc hẳn cô ấy dễ theo đuổi. Nhưng trong ngành này, càng tỏ ra như vậy thì càng khó để họ thực sự mở lòng. Bởi vì dù cô ấy có vẻ ấm áp và thân thiện, tiêu chuẩn thực sự của cô ấy khá cao. Cô ấy coi trọng sự thoải mái, sự thấu hiểu và không muốn bạn phải nỗ lực quá nhiều, chứ không chỉ là màn thể hiện tình cảm sâu sắc để được tiếp cận. Nói thẳng ra, điều mà những người nổi tiếng nữ như Dương Tử sợ nhất không phải là thiếu tình yêu, mà là một nhóm người thích thú với sự hào nhoáng bên ngoài, nhưng ít ai thực sự chịu đựng được sự chân thật của cô ấy. Một khi bạn hiểu rõ cô ấy, bạn sẽ thấy cô ấy nhanh trí, giàu cảm xúc và dễ thay đổi ý kiến. Bất cứ ai hẹn hò với cô ấy đều cần có khả năng chịu đựng cảm xúc mạnh mẽ, nếu không, bạn có thể khen cô ấy dễ thương hôm nay và nhận lại câu sao cậu phiền phức thế vào ngày mai. Kiểu quan hệ này có thể chấp nhận được đối với bạn bè, nhưng chưa chắc đã phù hợp với người yêu. Bạn bè có thể cãi nhau hôm nay và vẫn có thể ăn tối cùng nhau ngày mai, nhưng người yêu phải đối mặt với cùng một giường, cùng một mái nhà và cùng một đống vấn đề thực tế vào ngày mai. Ai đủ kiên nhẫn để chơi một trò chơi theo lượt với bạn chứ? Những người am hiểu trong ngành có thể ngay lập tức hiểu được sức hấp dẫn của sự kết hợp này. Khía cạnh vui nhộn có lẽ bắt nguồn từ sự quen thuộc cao độ, tương tác mạnh mẽ và thậm chí là khả năng nhanh chóng tìm thấy điểm chung trong những tình huống nhất định. Tuy nhiên, việc cùng tần sóng không đảm bảo một tương lai chung. Một người quá thân thiết như bạn bè và một người quá giỏi kiểm soát tình hình rất có thể sẽ chỉ dừng lại ở giai đoạn vui nhộn, chật vật để tiến đến bước tiếp theo. Thế giới bên ngoài yêu thích sự kết hợp này vì sự căng thẳng kịch tính, sự tương phản và không gian cho trí tưởng tượng. Nhưng trong cuộc sống thực, sự tương phản ban đầu thì thú vị, nhưng sau một thời gian sẽ trở nên khó chịu. Và đừng quên rằng, Dương Tử và Tiêu Chiến không phải là những nhân vật vô danh có thể dễ dàng biến mất khỏi tầm mắt công chúng khi hẹn hò. Một người là nữ diễn viên nổi tiếng với sức ảnh hưởng lớn và luôn được công chúng bàn tán, người kia là nam nghệ sĩ có tầm ảnh hưởng và được công nhận trên toàn quốc. Bất kỳ cử chỉ nhỏ nào giữa họ cũng có thể bị khuếch đại thành một sự kiện công khai. Trong ngành giải trí, một số mối quan hệ có thể giữ bí mật vì không ai để ý, trong khi những mối quan hệ khác lại không thể che giấu vì quá nhiều người đang theo dõi. Càng leo lên vị trí cao, họ càng ít tự do trong chuyện hẹn hò so với người bình thường. Đối với những người khác, hẹn hò là chuyện giữa hai người, còn với họ, đó là một cuộc chơi ba bên, người hâm mộ, đội ngũ quản lý và nguồn vốn, ai cũng muốn có phần trong cuộc chơi. Đây là lý do tại sao nhiều người nổi tiếng dường như có rất nhiều kinh nghiệm trong chuyện tình cảm, nhưng khi thực sự bắt đầu một mối quan hệ, họ lại như những người mới vào nghề. Vấn đề không phải là họ có thích người đó hay không, mà là họ có thể chịu đựng được hậu quả hay không. Tính cách của Dương Tử rất giống với người tìm kiếm sự tự nhiên trong các mối quan hệ. Nếu cô ấy thích ai đó, cô ấy thích, và nếu không, cô ấy không thể che giấu được. Mặt khác, Tiêu Chiến thường được coi là người thận trọng, đặc biệt là ở nơi công cộng, biết cách kiềm chế bản thân và che giấu những góc cạnh sắc bén của mình. Nếu hai người thực sự đến với nhau, một người muốn sự chân thành và người kia muốn sự ổn định, ban đầu họ có thể ngưỡng mộ nhau, nhưng theo thời gian họ sẽ bắt đầu cảm thấy lúng túng với nhau. Kết cục điển hình nhất cho kiểu mối quan hệ này không phải là một cuộc cãi vã lớn, mà là sự phai nhạt dần dần, bởi vì mọi người đều biết quan tâm, họ biết cách xoa dịu tình hình và tránh để lại những vết thương khó coi. Điều thực sự làm xói mòn một mối quan hệ không phải là một cuộc tranh cãi kinh hoàng, mà là một loạt những bất đồng nhỏ nhặt. Ai cũng nghĩ, thôi bỏ đi, ai cũng nghĩ, không cần phải giữ mối hận thù, và cuối cùng, mối quan hệ bị phá hủy bởi những tranh cãi liên tục. Những mối quan hệ thành công trong ngành giải trí thường không được xây dựng trên những màn thể hiện tình cảm khoa trương, mà dựa trên sự sẵn lòng cho nhau, không gian riêng tư và duy trì sự cân bằng lâu dài giữa việc giữ thể diện và sức khỏe tinh thần, và đây chính là khía cạnh khó khăn nhất. Hãy nhìn vào tất cả những cặp đôi được cho là hoàn hảo trong lịch sử, chẳng phải tất cả họ đều bị người ngoài gán mác là cặp đôi hoàn hảo quá sớm, chỉ để rồi cuối cùng lặng lẽ chia tay sao? Có những cặp đôi hẹn hò như sinh đôi dính liền, nhưng chia tay như người xa lạ,
Những cặp khác tỏ ra ngọt ngào trước công chúng, nhưng lại bí mật âm mưu và toan tính. Ngành công nghiệp giải trí là bậc thầy về sự lừa dối, đóng gói sự tương tác tự nhiên thành mối quan hệ đặc biệt và thổi phồng sự ăn ý trong công việc thành sự cộng hưởng tâm hồn, khiến mọi người soi xét từng chi tiết như soi dưới kính hiển vi để tìm kiếm tình yêu, trong khi thực tế họ có thể chỉ đang làm việc cùng nhau một cách suôn sẻ. Có quá nhiều ví dụ, điều bạn cho là tuyệt vời hôm nay có thể trở thành chỉ là bạn bè, đừng suy diễn quá mức vào ngày mai. Nói thẳng ra, những người tầm cỡ như Dương Tử và Tiêu Trọng không thiếu những ảo tưởng về người bạn đời lý tưởng. Quá nhiều người khao khát được gần gũi. Người ngoài nhìn thấy vẻ ngoài và sự nổi tiếng, trong khi người trong cuộc nhìn thấy nguồn lực và sự ổn định. Khi thực sự bắt đầu một mối quan hệ thân thiết, họ bắt đầu tính toán các yếu tố như địa vị xã hội, sự tương hợp về tính cách, thời gian cam kết và rủi ro về dư luận. Không ai là kẻ ngốc, không ai muốn một mối quan hệ phá hoại công việc kinh doanh của mình. Tình yêu đích thực chắc chắn tồn tại, nhưng trong ngành này, nó thường thua cuộc trước thực tế, trước đội nhóm, trước lịch trình và trước lòng tự trọng mà không ai muốn từ bỏ trước tiên. Vì vậy, phần thú vị nhất của tiết lộ này không phải là liệu giữa họ có khả năng tiến xa hơn hay không, mà là nó phản ánh chính xác hình dung đơn giản của công chúng về các mối quan hệ của người nổi tiếng, rằng miễn là họ cảm thấy thoải mái với nhau trong đời tư, mối quan hệ có thể tiến triển. Nhưng logic thực sự trong ngành giải trí là nhiều người cảm thấy thoải mái với nhau, nhưng ít người có thể kiểm soát được mọi thứ, và thậm chí còn ít người hơn có thể biến một mối quan hệ lâu dài. Bạn thấy họ trò chuyện, cười đùa với nhau tại một sự kiện và bạn cho rằng tình yêu đang chớm nở, nhưng trên thực tế, có thể cả hai bên đều đồng ý về một mối quan hệ xã giao an toàn, không quá phản cảm, cũng không quá ràng buộc, vừa phải. Nhìn lại, có bao nhiêu mối quan hệ của người nổi tiếng đã bị hủy hoại bởi quan niệm rằng họ hoàn toàn hợp nhau. Lấy Trương Hàn và Cồn Na làm ví dụ, họ bị công chúng gây áp lực phải đến với nhau, nhưng ngay cả khi đã đến lúc thì cũng đã quá muộn. Họ đơn giản là không hợp nhau. Những khoảnh khắc ngọt ngào mà khán giả khao khát không thể chịu nổi sự khắc nghiệt của thực tế. Nhìn xa hơn, có bao nhiêu mối quan hệ có thể phát triển từ từ đã bị dập tắt bởi sự chú ý quá mức. Không phải là không có tình cảm chân thành trong ngành giải trí, mà là quá nhiều mối quan hệ chân thành chết đi vì sự soi mói của công chúng, vì áp lực phải giải thích cho công chúng, và vì hãng phim và người hâm mộ không cho phép bạn được là một người bình thường. Vì vậy, hãy xem những tin đồn về Dương Tử và Tiêu Chân chỉ là lời đồn thổi, đừng cố gắng làm mai mối cho họ. Nói một cách logic, họ giống kiểu cặp đôi khiến bạn nghĩ họ có vẻ đang có gì đó ở một bữa tiệc, nhưng một khi không còn ai chú ý nữa, họ lập tức quay trở lại cuộc sống riêng của mình. Một người quá thẳng thắn, người kia quá điềm tĩnh, một người quá thân thiết, người kia lại quá giỏi giữ im lặng. Họ có vẻ bổ sung cho nhau, nhưng trên thực tế, cả hai đều không dễ đối phó. Mối quan hệ không phải là về việc ai đẹp trai hay xinh gái, hay ai hòa hợp tốt hơn, mà là về việc hai người có sẵn lòng để cho nhau một lối thoát ngay cả khi mọi chuyện khó xử nhất hay không. Điều mà ngành công nghiệp giải trí Trung Quốc làm tốt nhất chính là tạo ra cảm giác tiếc nuối suýt nữa thì đạt được, bởi vì tiếc nuối là thứ dễ thu hút người ta nhất, là thứ hoàn hảo để tạo sự chú ý, và là thứ hoàn hảo để cư dân mạng tự lấp đầy những khoảng trống trong câu chuyện. Thật không may, thực tế không bao giờ mang đến cho khán giả những khoảnh khắc ngọt ngào, thực tế chỉ cho bạn biết rằng việc có thể vui vẻ cùng nhau không có nghĩa là bạn có thể ở bên nhau, việc có thể cười cùng nhau không có nghĩa là bạn có thể ngủ chung giường, và việc được ai đó ghép đôi không có nghĩa là sẽ có một tương lai thực sự. Nói thẳng ra, những tin đồn kiểu này chỉ là trò mua vui cho công chúng thích buôn chuyện, chúng nghe có vẻ hấp dẫn, nhưng khi bạn thực sự nuốt chúng vào, chúng chỉ là những cái vỏ rỗng. Nếu Dương Tử và Tiêu Chiến thực sự hẹn hò, chuyện đó sẽ không bị người ngoài phát hiện, cả mạng internet sẽ xôn xao, các fan sẽ tranh cãi kịch liệt từng chi tiết, và đội ngũ quản lý của họ sẽ kiểm soát câu chuyện. Lời khẳng định hiện tại rằng họ đang rất vui vẻ bên nhau, nhưng sẽ không thành nghe có vẻ như thông tin nội bộ, nhưng nó giống như những lời nói dối thông thường trong ngành giải trí, nó thỏa mãn trí tưởng tượng mà không gây ra bất kỳ hậu quả nào. Trong ngành giải trí Trung Quốc, nhiều mối quan hệ tan vỡ không phải vì thiếu tình yêu, mà vì quá tính toán, quá giỏi giữ thể diện và quá khéo léo trong việc tạo dựng vỏ bọc. Một khi mọi người đã học được cách cư xử hòa nhã trước ống kính và khôn ngoan sau hậu trường, thì bất cứ điều gì thực sự phát triển tự nhiên đều trở nên hiếm hoi. Những cặp đôi như Dương Tử và Tiêu Chiến thích hợp để được quan sát hơn là để đặt cược, thích hợp để được ghép đôi hơn là để làm ví dụ ngoài đời thực. Vậy nên đừng vội vàng viết kết thúc cho họ. Ngành giải trí không bao giờ thiếu kịch tính, và chiêu trò rẻ tiền nhất là họ có vẻ là một cặp đôi hoàn hảo. Hôm nay bạn nghĩ họ có sự ăn ý, nhưng ngày mai sự ăn ý đó có thể bị dập tắt bởi lịch trình bận rộn. Trong khi bạn vẫn đang tranh luận xem ai sẽ nhường bước trước, giới điện ảnh đã bận rộn tạo ra những câu chuyện cho cặp đôi tiếp theo với sự ăn ý thậm chí còn tốt hơn. Ngành giải trí lạnh lùng đến thế đấy. Cho dù tình cảm có mãnh liệt đến đâu, họ cũng không thể vượt qua được hợp đồng và lịch trình.